đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Sau khi văn bản phong sát Ngô Diệt Phàm bất ngờ xuất hiện trên mạng xã hội và đột ngột bị xóa, số phận của nam ca sĩ đang khiến người hâm mộ vô cùng quan tâm. Nhất cử nhất động của ngôi sao đình đám này đều nhận được sự chú ý cao độ của netizen xứ Trung. Liệu rằng Ngô Diệt Phàm có thể lật ngược thế cờ dù rằng bị dàn hot girl quay chặt với 1001 bằng chứng? Câu trả lời là chưa kịp quay xe. Ngô Diệt Phàm đã quay ngoắt 180 độ, từ thể hiện thái độ thô tục đáp trả khán giả cho đến việc bất ngờ đóng cửa công ty vì scandal động trời. Trong khi diễn biến vụ việc đang ở mức dầu sôi lửa bỏng, trên Weibo xuất hiện thông tin Ngô Diệt Phàm bán tống bán tháo chiếc siêu xe Porsche mà anh yêu thích trị giá trị lên tới hơn 10 triệu tệ, tương đương 35 tỷ đồng. Được biết, năm ngoái, Ngô Diệt Phàm còn lái chiếc xe này tới Thượng Hải để tham gia giải đua quốc tế. Trong một diễn biến khác, một netizen chia sẻ việc nhắn tin với tài khoản Duyên của Ngô Diệt Phàm. Người này hỏi, anh ơi, chúng ta sắp đi tù sao? Không thể ngờ được rằng, nam ca sĩ tỏ ra cáu giận, nổi điên lên khi đáp trả bằng một câu chửi bậy, ngồi thằng cha mày. Netizen này đã cẩn thận quay màn hình để xác nhận rõ tin nhắn chửi bậy được gửi từ chính tài khoản Duyên thuộc về Ngô Diệt Phàm. Tin tức này hiện khiến công chúng sốc nặng, không thể ngờ rằng nam thần ngày nào lại lộ bản tính ăn nói thô tục, máu chiến đến vậy. Tình hình công ty Phàm Thế Media của Ngô Diệt Phàm cũng không khả quan hơn. Nhiều trang thông tin cho biết, giờ đây văn phòng đã đóng kín cửa, bên trong không có ai. Đáng chú ý, đầu tháng 7, công ty còn có thông báo tuyển dụng nhân sự, nhưng hiện tại nơi đây vườn không nhà trống hoàn toàn. Sau 2 năm ở ẩn, không chạy đua, trên mảng phim truyền hình dài tập, Đặng Luân chính thức trở lại đường đua màn ảnh, tham gia dự án Dạ Lữ Nhân cùng bạn diễn Nghê Ni. Sáng ngày 20 tháng 7, tổ làm việc của Đặng Luân đã tổ chức lễ khai máy của dự án phim Dạ Lữ Nhân. Với sự trở lại lần này được đánh giá là một bước chuyển mình đáng kinh ngạc của nam diễn viên kể từ sau Hương Mật Tựa Khói Xương hạ màn. Xuất hiện tại buổi lễ khai máy, Đặng Luân sánh bước cùng đàn chị Nghê Ni, cũng là nữ chính của dự án lần này. Nam thần liên tục nở nụ cười rạng rỡ, vẫy tay chào mọi người. Đặc biệt, trong buổi khai máy lần này, đoàn phim tổ chức cho diễn viên phát lì xì nhân dịp khai máy lần này. Ngoài tài năng diễn xuất thần, trong những bộ phim trước đó, Đặng Luân vẫn luôn gây ấn tượng với khán giả bởi ngoại hình điển trai, trẻ trung cùng nụ cười quyến rũ ở tuổi 28. So với hình ảnh cách đây mấy năm trước khi mới vào nghề, nam tài tử gần như không có dấu hiệu lão hóa trên gương mặt, ngày càng nam tính, như giới trẻ thường gọi theo cách nam diễn viên ngày càng lem, bất chấp. Được biết, lần tái xuất mới đây của Đặng Luân đánh dấu sự trở lại sau thời gian 2 năm chưa có phim dài tập lên sóng. Trước Dạ Lữ Nhân, phim truyền hình gần nhất mà Đặng Luân góp mặt là Cố Lên Cậu Là Tuyệt Nhất ra mắt năm 2019 hợp tác với Mã Tư Thuần. Dạ Lữ Nhân được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên, kể về cuộc gặp gỡ kỳ lạ giữa Thịnh Thanh Nhượng, Đặng Luân, một luật sư thời dân quốc và Tống Anh, Nghê Ni, một nữ pháp y thời hiện đại. Vào đúng 10 giờ đêm mỗi ngày, Thịnh Thanh Nhượng sẽ xuyên không đến thời hiện đại để gặp Tống Anh, sau đó ra về vào 6 giờ sáng hôm sau. Chỉ gặp nhau trong 8 tiếng, nhưng giữa họ dần nảy sinh tình cảm, đồng thời nhiều câu chuyện vướng mắc bắt đầu được phơi bày. Mới đây Lý Dịch Phong đã giành được khoản tiền bồi thường 40.000 nhân dân tệ cho vụ kiện bảo vệ quyền lợi của mình. Mới đây, Lý Dịch Phong đã chia sẻ một vài hình ảnh selfie của mình lên mạng xã hội Weibo. Loạt hình ảnh nhanh chóng gây sốt khi anh để mặc một hoàn toàn, mặc một chiếc áo phông sặc sỡ, tóc mái ngố, những đường nét trên khuôn mặt cũng rất thanh tú. Đặc biệt làn da của anh chàng 34 tuổi này không những trắng mà còn rất căng mịn, tràn đầy sức trẻ. Lý Dịch Phong không chỉ có ngoại hình điển trai, từng được mệnh danh là Nam Vương học đường quốc dân. Gia nhập làng giải trí từ khá sớm, anh chàng sở hữu khả năng chuyên môn vững vàng từ giọng hát đến kỹ năng diễn xuất cũng rất tuyệt vời. Bom tấn giải trí, Animal World xuất sắc thu về 510 triệu đô la Mỹ, hay các tác phẩm điện ảnh và truyền hình như Cổ Kiếm Kỳ Đàn, Cây Dành Dành Nở Hoa, Phanh Nhiên Tinh Động, cũng thu về xếp hạng khủng và nhận được phản hồi tích cực từ người xem. Không chỉ có tài nam nghệ sĩ còn rất chú tâm đến phúc lợi cộng đồng trong nhiều năm. Tuy nhiên một người hoàn hảo như vậy cũng không nằm ngoài vòng vây của bạo lực mạng mạnh mẽ. Vào ngày 20 tháng 7, Lý Dịch Phong cuối cùng cũng nghe được tin vui trong vụ kiện anti-fan tội phỉ báng, xúc phạm, bịa đặt, bôi nhọ danh dự. Trong vụ án này, bị cáo đã đăng nội dung trên tài khoản Weibo của mình với nội dung Lý Dịch Phong không đủ tốt, Lý Dịch Phong là con quỷ. Chưa dừng lại ở đó, họ còn bịa đặt những sự thật ác ý về nam nghệ sĩ, dùng những lời lẽ nặng nề, thô tục, chửi bới nguyên đơn, chết chắc. Những điều này đã xâm phạm nghiêm trọng đến danh dự của Lý Dịch Phong. Lý Dịch Phong cũng kháng cáo lên tòa, yêu cầu bị cáo phải công khai xin lỗi,
đồng thời bồi thường thiệt hại tinh thần 200.000 tệ, hơn 700 triệu đồng, và tổn thất kinh tế 32.000 tệ, hơn 110 triệu đồng. Cuối cùng, sau khi xét xử, tòa án cũng yêu cầu bị cáo phải đăng lời xin lỗi Lý Dịch Phong lên đầu trang chủ tài khoản Weibo trong 3 ngày liên tiếp và bồi thường thiệt hại tinh thần cho Lý Dịch Phong 35.000 tệ, 124 triệu đồng, và thiệt hại kinh tế 5.000 tệ, 18 triệu đồng. Ngoài ra các yêu cầu khác của nguyên đơn Lý Dịch Phong đã bị tòa án bác bỏ. Việc tích cực bảo vệ quyền lợi của Lý Dịch Phong cũng được cư dân mạng ủng hộ và động viên, mong mọi người tôn trọng quyền và lợi ích hợp pháp của nghệ sĩ. Thời gian tới mong rằng Lý Dịch Phong tiếp tục mang đến cho khán giả những tác phẩm tuyệt vời hơn nữa. Tin rằng những khán giả chân chính, văn minh và người hâm mộ sẽ luôn ủng hộ và yêu mến Lý Dịch Phong. Mới đây, đoàn làm phim Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám vừa đăng tải video hậu trường đáng yêu hết nấc của cặp đôi chính Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận. Đặc biệt, phân cảnh nam diễn viên vác Đàm Tùng Vận trên vai, một phát ăn ngay, khiến nhiều người chú ý hơn hẳn. Cụ thể, cặp đôi có một cảnh quay tình cảm, trong đó Lâm Canh Tân phải bê Đàm Tùng Vận bỏ trên vai của mình. Những tưởng nam diễn viên sẽ phải trật vật khi thực hiện phân đoạn này, nhưng anh nhanh chóng nhấc bổng Đàm Tùng Vận rồi bỏ lên vai mà không tốn sức lực hay vấn đề nào. Điều này khiến nữ chính và mọi người trong ekip sản xuất đều bật cười không ngừng. Tuy sở hữu vóc dáng cao lớn, nhưng Lâm Canh Tân lại từng bẽ mặt một phen vì không thể bế nổi đàn chị Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim Sở Kiều Chuyện. Nam diễn viên liên tục ngã quỵ xuống đất khi thực hiện phân cảnh bế nữ chính. Để hoàn thành cảnh quay, đoàn làm phim phải sử dụng thêm một chiếc ghế đỡ Triệu Lệ Dĩnh. Phải chăng Lâm Canh Tân đã mạnh mẽ hơn nhiều so với cách đây 4 năm hay Đàm Tùng Vận nhỏ bé hơn Triệu Lệ Dĩnh? Trên thực tế, hai mỹ nhân đình đám Hoa Ngữ chỉ cách nhau 3cm, hơn nữa vóc dáng cơ thể đều khá mảnh mai. Vì vậy, rất có thể Lâm Canh Tân đã rút kinh nghiệm và luyện tập thể thao miệt mài để có được sức khỏe cường tráng như hiện nay. Bên cạnh đó, video hậu trường còn tiết lộ tạo hình của tổng tài Lục Ký Minh, Lâm Canh Tân và cô thư ký Ninh Mông, Đàm Tùng Vận. Trong đó, trang phục chính của hai người vẫn là vest hoặc sơ mi đóng thùng, phong cách thường thấy của dân văn phòng. Sau mấy tháng ghi hình, cuối cùng bộ phim Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám do Lâm Canh Tân, Đàm Tùng Vận đóng chính cũng khép lại. Trên Weibo cá nhân, các diễn viên lần lượt chia sẻ hình ảnh làm thủ tục nhận hoa sau khi hoàn thành cảnh quay cuối cùng. Đàm Tùng Vận ăn mặc khá đơn giản, để lộ gương mặt xinh xắn. Tuy nhiên, vì đóng vai thư ký nên Đàm Tùng Vận có tạo hình khá đơn giản, trông có vẻ già dặn hơn những tạo hình trong các bộ phim trước đó. Netizen nhận xét rằng Đàm Tùng Vận vốn có gương mặt tròn, đường nét lại theo kiểu dễ thương chứ không sắc sảo nên khi mặc trang phục có phần đứng tuổi thì trông cô già hơn rất nhiều. Cùng thời điểm này, ekip sản xuất Thời Đại Mới của chúng ta cũng tung ra hình ảnh Đàm Tùng Vận trong dáng vẻ tiên nữ đồng quê. Đàm Tùng Vận mặc trang phục theo phong cách cổ, trang điểm nhẹ nhàng. Đúng là với hình ảnh tiên nữ đồng quê này, Đàm Tùng Vận trông xinh xắn hơn hẳn. Tình hình lũ lụt nghiêm trọng, kéo dài khiến khu vực Trịnh Châu, Hà Nam, Trung Quốc đối mặt với khó khăn, thiệt hại lớn về người và tài sản. Do đó, nhiều mạnh thường quân, bao gồm cả các sao Cbiz đều kêu gọi từ thiện, góp sức ủng hộ Trịnh Châu vượt qua cơn hoạn nạn. Chỉ trong vòng vài ngày, dàn sao Cbiz đã ủng hộ hàng trăm triệu nhân dân tệ ủng hộ Trịnh Châu, khiến 15-20 từ khóa hot sale liên quan đến chuyện từ thiện giữa Bảo Scandal, Ngô Diệt Phàm, Đô Mỹ Trúc. Trong số đó, nổi bật nhất là Hoàng Tử Thao, nam nghệ sĩ bị Ngô Diệt Phàm chê, hôi nách nhưng hóa ra cả cơ thể lại sặc mùi tiền. Cụ thể, Hoàng Tử Thao đã quyên góp 3 triệu nhân dân tệ, tương đương với hơn 10 tỷ đồng, để hỗ trợ người dân vùng lụt. Không những vậy, anh chàng còn quyên tặng toàn bộ quần áo thuộc thương hiệu Nike do mình làm chủ cho đội cứu hộ Hà Nam. Ước tính giá trị của số trang phục này không hề nhỏ. Với số tiền và hiện vật này, Hoàng Tử Thao trở thành một trong những sao Cbiz có lòng hảo tâm quyên góp nhiều nhất cho đồng bào vùng lũ ở Trung Quốc. Bên cạnh đó, các ngôi sao khác cũng tham gia vào việc ủng hộ như Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác mỗi người 1 triệu nhân dân tệ, 3,5 tỷ đồng, công ty Hoan Thụy 5 triệu nhân dân tệ, 18 tỷ đồng, Hoa Thần Vũ 2 triệu nhân dân tệ, 7 tỷ đồng, Lý Dịch Phong 1,5 triệu nhân dân tệ, 5 tỷ đồng. Vương Nhất Bác còn theo đoàn đến tận khu vực Hà Nam để góp sức hỗ trợ đội từ thiện, cứu trợ nơi đây và quyên góp một số vật tư chưa được định giá cụ thể. Hàng Hồng tiết lộ chi tiết về việc Vương Nhất Bác tham gia các hoạt động từ thiện do cô khởi xướng, để mọi người có thể biết sự đóng góp của anh. Nguyên văn của Hàng Hồng trong một văn bản ghi vào 21/7 là: Hàng Hồng yêu thương trăm người cứu giúp, chuyến xe đến Hà Nam kéo dài 11 tiếng đồng hồ, đường gập ghềnh mệt mỏi. Em chỉ ngủ 5 tiếng đồng hồ và đã cố gắng làm việc, làm từ thiện đòi hỏi sự chân thành và siêng năng.
Em có tổng cộng 3 ngày nghỉ trong kỳ nghỉ và tất cả đều dành riêng cho các hoạt động từ thiện của Hàng Hồng để hỗ trợ 100 người ở Hà Nam. Vương Nhất Bác, em thực sự được yêu mến, rất đáng để yêu em. Hàng Hồng đã hỗ trợ đội cứu hộ khẩn cấp Trịnh Châu và đã lên đường đến Hà Nam vào chiều ngày 21. Ngoài người khởi xướng Hàng Hồng, còn có Vương Nhất Bác, các chuyên gia y tế và tình nguyện viên lái xe trong đội. Ngoài ra, trong danh sách quyên góp công khai của Hàng Hồng Foundation, rất nhiều nghệ sĩ có tiền đóng góp và hiện tại họ đã thu được 30 triệu. Theo thông báo, Vương Nhất Bác đã quyên góp 1 triệu nhân dân tệ cho quê hương của mình. Đây không phải là lần đầu tiên Vương Nhất Bác đi theo Hàng Hồng Foundation để làm phúc lợi công cộng. Trong vòng chưa đầy 1 tháng này, Vương Nhất Bác cũng đã gấp rút tham gia vòng chung kết Street Dancer of China, quay quảng cáo, họp fan, vân vân. Kết quả là không ngờ Vương Nhất Bác lại đi xa như vậy để tham gia phúc lợi công cộng trong kỳ nghỉ lễ hiếm hoi kéo dài 3 ngày trước khi ra nhập đoàn phim. Và Hàng Hồng sau đó đã đăng thêm một bài viết, khi tham gia chuyến đi này, ngôi sao lưu lượng này xứng đáng với năng lượng tích cực, thật tuyệt vời. Đứng trước tình yêu, mọi thứ đều bình đẳng. Vương Nhất Bác không nói quá nhiều, nhưng anh làm tất cả những gì anh ấy đã nói, như anh ấy đã nói trong một bài đăng sau trận chung kết Street Dancer of China năm ngoái. Hãy đối xử với mọi người bằng trái tim chân thành, học với sự khiêm tốn và làm việc bằng trái tim của bạn.